Chào mừng các bạn đến với kênh của mình Tuấn Rượu Vang Trái Ngọt, nơi hội tụ những dòng rượu vang nhập khẩu ngon nhất tại Việt Nam. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn dòng rượu vang ngọt dịu đến từ vùng California của Mỹ. Random có nghĩa là sự tình cờ hay ngẫu nhiên. Rượu vang Random đến từ bang California, nơi ngập tràn ánh nắng lấp lánh và không khí trong lành. Rượu vang Random mang phong cách dịu ngọt nhưng không kém phần mạnh mẽ. Vang trắng Random Moscato của California với nồng độ là 10%, được kết hợp từ hai giống nho Muscat Alexander Valley và nho trắng Pinot Noir Grigio. Các bạn biết không, Moscato là tên tiếng Ý của một loại nho lâu đời và phổ biến nhất trên thế giới. Ngày nay người ta thường gọi là Muscat. Rượu vang mà làm từ nho Muscat thì gần như luôn luôn có một cái mùi hương ngọt ngào và đặc trưng đấy các bạn. Một ví dụ rượu vang mà làm từ nho Muscat là dòng rượu Moscato Random của California của Mỹ. Với cái giống nho này thì nó được thường là nó làm cho cái mùi hương cuốn hút từ vỏ vàng chín mọng, vỏ cam quýt. Tiếp đến chúng ta sẽ nói về chai vang đỏ ngọt dịu Random Sweet Red Wine nhé. Random Sweet Red Wine đến từ California với nồng độ cồn lên đến 13%, cao hơn dòng vang ngọt từ nho Muscat đem lại. Chai rượu vang đỏ ngọt này sử dụng đến 5 loại nho là các bạn: nho Melot, nho Ruby Bernard, nho Zinfandel, nho Petit Sirat và nho Ruby Red. Chính vì thế mà nó tạo nên một loại rượu vang ngọt trứ danh, mang đậm phong cách của Random. Với mùi hương chín mọng của quả anh đào đen, quả mâm xôi đen, hương thơm từ vani và độ chua được cân bằng rất tốt dù rượu có vị ngọt, chắc chắn sẽ làm các bạn trẻ hài lòng. Rượu vang Random, một nhãn hiệu dành cho các buổi tập tiệc của giới trẻ.